right. So when we sit in meditation, we decide about two postures that we will use during meditation. Khi mà chúng ta ngồi thiền đó thì có hai cái tư thế mà chúng ta có thể chọn để ngồi. So we have a posture in which we sit as long as we can, and we gradually train to achieve peace and stillness during that posture. We call that the primary posture. Có một cái tư thế mà có thể gọi là cái tư thế ngồi chính, tức là tư thế mà chúng ta có thể ngồi rất là lâu và ổn định cho đến khi mà chúng ta mỏi và muốn đổi qua cái tư thế khác. Then we have a secondary posture which we use only to relieve pain. Và có cái tư thế gọi là tư thế phụ đó, là chúng ta chỉ dùng mà khi nào chúng ta cảm thấy đau. So those are two different postures, and we need to be clear about what way we sit for each before we start our meditation practice. Và chúng ta cần phải xác định là cái tư thế nào là cái tư thế chính trước khi chúng ta bắt đầu vào ngồi thiền. So for the first meditation posture, one posture is wrong, and that is the so-called tailor's posture. It is the posture where you keep one calf on the foot of the other leg, and the other calf is on the toes of the other leg. Còn cái tư thế đầu tiên đó là chúng ta đặt là cái cẳng chân lên trên một cái bàn chân, và phía bên kia đó là chúng ta đặt cái cẳng chân kia lên trên các cái ngón chân. So if you sit in this posture, then that is not a proper meditation posture. So you can speak in this posture, you can eat in this posture, you can read books in this posture, but you definitely should not meditate in this posture. Nhưng mà cái tư thế này đó thì mình có thể dùng khi mình ngồi ăn cơm, khi mình ngồi đọc sách, hay là mình làm cái gì đó. Nhưng mà khi mà ngồi thiền đó, thì không nên dùng cái tư thế này. It's very important that you realize, that you understand, and that you remember whole your life that you never meditate in the tailor's posture. That means in the posture where one of your calves is on the foot of the other leg and the other calf is on the toes of the other leg. Quý vị cần phải nên nhớ rằng trong suốt thời gian, trong cả cuộc đời của mình khi mình hành thiền đó, không nên ngồi trên cái tư thế này, tức là cái tư thế mà cái chân này đặt lên bàn chân kia, cái chân kia đặt lên bàn chân này. A proper sitting posture is so important for me that I will require every one of you to arrange your cameras in such a way that I always can see your legs, hands, and face during every meditation time that we meditate together. Và vì cái tư thế ngồi rất là quan trọng, cho nên Ngài đề nghị tất cả các thiền sinh là phải đặt cái camera như thế nào để mà khi mà Ngài nhìn là có thể thấy được là cái chân, cái tay và cái mặt của quý vị, để xem thử quý vị ngồi cái tư thế đúng hay chưa. Yes, some of you sometimes forget that you're talking with a monk, so please remember that I am a Buddhist monk, and therefore it is very appropriate that when you talk with me, when you meet with me, even in this meeting, even if we do not discuss anything separately, you need to have covered your shoulders, your navel, and your knees. Và quý vị cũng nên nhớ rằng thiền sư là một vị tu sĩ, một vị tỳ kheo, cho nên khi mà quý vị tiếp xúc với Ngài, mặc dù chỉ là trên mạng thôi,
có thể quý vị cũng không còn nói chuyện trực tiếp với Ngài. Tuy nhiên là trong suốt các khóa thiền này đó là quý vị nên ăn mặc kín đáo, là che kín vai, che kín vùng rốn và che kín cái vùng đùi, vùng chân, đừng có ăn mặc hở hang. This applies for both monks. This applies for both men and women of all ages, even if you are 2 years old or 5 months. Yes. Ngài nói rằng cái điều lệ này dành chung cho cả nam hay nữ và cũng không có kể tuổi, dù là 3 tháng tuổi hay 5 tuổi đi nữa đó, thì mà đã xuất hiện ở trong khóa thiền này thì đều dựa theo cái phương pháp đó. So regardless your age, regardless your gender, regardless your race or nationality or abilities or income, everyone, when you meet with a monk, you need to have covered both shoulders, your navel, and both knees. Dù bất cứ ở đâu, quý vị thuộc quốc tịch nào, quý vị ở đâu, hay là giới tính gì đó, thì khi nào mà quý vị tiếp xúc với chư tăng, chư ni, thì quý vị nhớ là mình nên mặc y phục kín đáo, che kín hai vai, che kín rốn và che kín đùi. And you need to keep them covered throughout the time that you meet me. But most importantly, when we meditate together, I want to see your legs, hands, and face. So of course, you'll find out that your knees are not covered if they are not covered. So you need to somehow find some proper pants, or at least you cover them by a towel. But if you cover your legs by a towel, then I don't see how you keep your legs. So then I cannot check it. So you always need to have proper attire, proper clothes when you meditate. Khi mà quý vị ăn mặc kín đáo, tuy nhiên là quý vị cũng có thể là dùng cái khăn để quý vị che lên và nhìn để mà nhìn thì Ngài vẫn có thể biết được là cái tư thế của quý vị ngồi nó đã đúng hay chưa. All right. So when we meditate, we do not sit in the tailor's posture, but we can use our tailor's posture for any other activities. In other words, for meditation, you need to choose a specific way of keeping your legs. Cái tư thế mà thoải mái như hồi nãy, chân này đặt lên chân kia đó, thì quý vị có thể dùng để cho tất cả những cái mục đích khác khi mình ngồi trên sàn nhà đó, ngồi đọc sách, ngồi ăn cơm. Tuy nhiên là khi mà ngồi thiền thì quý vị nên chú ý để chọn cái tư thế mà Ngài sẽ hướng dẫn. Okay, so in Myanmar, they sit in the way that they keep one foot in front of themselves and the other foot in front of the first foot. Ở bên Miến Điện đó thì các thiền sư thường chỉ cho mình ngồi bằng cái cách đó, là một cái chân mình đặt vào bên trong, rồi một cái chân mình đặt ra bên ngoài, chân trong chân ngoài như vậy. Some people like to keep one of their feet between the thigh and calf of the other leg, and that is also fine. Hoặc là có người mà ngồi theo cái tư thế là một chân đặt xuống dưới và một chân đặt lên trên, như vậy cũng được. Some people like to keep one of their feet on the thigh of the other leg. That is also fine. Hoặc là quý vị có người thì muốn là ngồi là đặt cái bàn chân lên trên cái đùi, đặt kéo vào bên trong như vậy cũng được. And some people like to keep both of their feet on the thighs of the other leg. Hoặc là quý vị có thể ngồi theo tư thế gọi là kiết già đó, là chân này đặt lên chân kia. But
those people who keep their feet like this on the thighs of the other legs are further divided into two. Those who have, I call it the flying knee, like me, look at that. I have, my knee is above the floor, it's not on the floor. And some others whose knee will touch the floor. Ở đây đó, khi mà quý vị ngồi tư thế kiết già đó, quý vị sẽ thấy có hai dạng. Dạng thứ nhất đó là cái chân á, cái chân cùng cái đầu gối á, quý vị sẽ đặt nó sẽ hở lên trên mặt đất. Và dạng thứ hai là cái đầu gối nó sát ở trên mặt đất. Although our scriptures mention sitting posture of this kind in the commentaries and subcommentaries, it's not common. Usually they mention the first one that I showed to you, the Burmese posture. Now, if you want to sit in this posture for whatever reason, that's fine. But if you happen to have your knee flying like me, then it is very good idea to have a kind of pillow or something. You keep it under your bum and the problem is resolved. Và nếu như quý vị muốn ngồi trong tư thế kiết già thì quý vị cũng có thể ngồi. Nhưng mà nếu trường hợp á, là mình thuộc cái dạng là khi mình ngồi cái đầu gối của mình nó cách mà hở mặt sang đó, thì quý vị nên dùng một cái bộ đoàn để mình kê lên phía sau đó. Thì khi mình ngồi như vậy thì hai cái đầu gối của mình nó sẽ đụng sát vào cái sàn nhà. So in that case, you can see that now both of the knees are on the floor. Và khi mà có cái sự trợ giúp của cái bộ đoàn xong thì quý vị sẽ thấy rằng là cả hai cái đầu gối nó đều tiếp xúc với sàn nhà. But sometimes too much of energy is also not good for you. So you need to notice whether the amount of energy that you put into your practice is supporting you or causing you restlessness. Nhưng mà nếu như quý vị mà ngồi cái tư thế kiết già như vậy á, đôi lúc á, mình cũng cần phải cố gắng rất là nhiều. Cho nên trong những trường hợp như vậy đó, mình cũng phải xem rằng là cái chuyện mà cố gắng duy trì tư thế như vậy nó có giúp ích cho cái việc hành thiền không, hay đôi lúc nó làm cho mình dễ mệt mỏi hơn. Although it is perfectly fine to use a cushion, and even the Buddha, when he sat down for meditation, both before he became the Buddha and after he became the Buddha, he would collect leaves. It seems he would collect leaves and grass that were somehow found around. He would collect them, he would pile them up, and then he would sit on that for meditation. Not just the Buddha, but also monks in the Buddha's time. Ngay cả thời Đức Phật thì Đức Phật Ngài cũng sử dụng cái tòa cù này. Ngài cũng nhận cái bó cỏ của từ những cái người họ cung cấp đó. Ngài nhận xong rồi thì Ngài trải lên Ngài ngồi. Và không những Đức Phật mà các vị tỳ kheo cũng có thể dùng những cái dụng cụ để làm cái tòa cù để mà ngồi thiền. I think it was maybe even a little bit advanced in comparison to us, because we are always limited by the kind of cushion that we get. Whereas when you just collect leaves and grass, then you just put them into whatever shape you want, and then you sit on that. Và quý vị cũng có thể là nếu mình chọn cái dụng cụ nào, mà cái tòa cụ nào đó, cái chất liệu hay là cái size nào, cái nó phù hợp với mình đó, thì quý vị có thể chọn và để mình sử dụng nó trong những lúc mình ngồi thiền. Alright, so I have shown to you the cross-legged posture styles, the Burmese style, then the comfortable style, then the half lotus style, and then Như vậy là Ngài đã chỉ cho quý vị những cái tư thế ngồi ha, ví dụ như tư thế ngồi của tư thế ngồi mà thoải mái trong những lúc bình thường, tư thế ngồi của chư tăng người Miến Điện ha, hoặc là tư thế ngồi kiết già, vân vân. Okay, then there are some more styles that you can decide for. For example, the lotus butt style, where you keep your knees, both of your knees in front of you, stacked one on another.
Hoặc là cũng có một cái cách ngồi nữa, quý vị nhìn thấy Ngài ngồi đó là cái chân này nó trèo qua cái chân kia, và hai cái đầu gối nó nằm ở giữa. So you would have one knee here coming for one of your legs, and another knee above it for the other leg. Như vậy quý vị sẽ thấy là một cái đầu gối nó là sẽ nhích qua bên phải ha, cái chân nó nhích qua bên trái, được ngược lại cái đầu gối kia nó sẽ nhích qua phía bên kia. I have seen some people in Myanmar who actually meditate in that posture, so it's not just an idea, it's a practical advice. Ngài thấy là bên Myanmar cũng có nhiều người họ ngồi trong cái tư thế đó. Another posture that you may like to consider for meditation is the posture that I call the kite posture, where you keep one lower leg in front of you, and your foot touches the knee of the other leg. Còn một tư thế ngồi and that nữa. leg is next to you. Tư thế ngồi nữa đó là một cái chân của mình á, là mình co ra phía trước, rồi cái bàn chân nó đụng với cái đầu gối của cái chân bên kia, và cái chân bên kia đó thì mình co ra phía sau. So that to me resembles a kite as the toy that children play outside with, because then this would be like the string, you know, on which you hold that kite, and then here you get this triangular shape that resembles the kite itself that flies in the air. Cái tư thế này thì gọi là tư thế con diều, bởi vì nó giống như cái hình này con diều đó, nó cái chéo qua, nó cái chéo lại đó, để cái con diều nó có thể bay lên ở trên bầu trời. The problem is that your bum will not be even, and therefore you will need to support your bum by something by one side, so that you are properly stabilized on the floor. Ngồi cái tư thế này thì nó có một cái bất lợi, đó là cái mông của mình nó sẽ không có cân, bị chênh, cho nên cần phải có một cái gì mình kê lại để cho cái tư thế của mình nó được cân bằng, đều hơn. Okay, there are many more ways how you can keep your legs, but they are not suitable for meditation. Cũng còn nhiều cách cái tư thế ngồi và cái cách mà đặt chân khác nhau, tuy nhiên không cần đề cập đến, bởi vì nó không có phù hợp cho việc ngồi thiền. For example, if you have 2-3-year-old kids, they may like to show you the W posture. This is the W posture. This is totally inappropriate for meditation, because it is dangerous for your health, and it's dangerous for your kids as well. So if you see your kids sitting in the W posture, you need to teach them that this is not okay, a posture that's okay. Ví dụ như những đứa nhỏ mà 3-4 tuổi đó, thì khi mà nó ngồi là nó hay ngồi cái tư thế giống như chữ W đó, chữ V kép đó, thì cái tư thế đó thì tuyệt đối là không nên dùng để ngồi thiền, bởi vì ngồi cái tư thế đó nó không có thoải mái và không có lợi cho sức khỏe. Alright, then some postures are simply impolite, but well, yes, so we can show that. So if you keep your legs like this, and especially if you hug them, you know, by both your hands, then that's considered impolite. And me as a monk, I would be prohibited to teach you any Dhamma if you sit while hugging both your knees. Nếu như quý vị ngồi cái tư thế mà hai chân mà đưa lên trong cái tư thế mà ngồi bỏ gối đó, thì cái tư thế đó nó không có lịch sự. Và trong luật của một vị tỳ kheo đó, trong gọi là 75 ưng học pháp đó, thì một vị tỳ kheo không được thuyết pháp cho một người mà ngồi trong tư thế bỏ gối. However, because it's about hugging both knees, then maybe if you hug one knee, then it's okay.
Còn nếu thay vì mình ngồi, quý vị ngồi ôm hai cái gối đó, quý vị chỉ ngồi mà ôm một cái gối thôi thì cũng được. But that, of course, is not a meditation posture. That's a way how you can sit. But you can think of these postures, like, for example, the one hugging the knee, or the tailor's posture, or then we have the posture of the straight, I don't know how to say that, your legs put straight. Then these postures, although they are not appropriate for the primary posture, they're appropriate for relieving your pain if you have pain in your primary posture. Hence we call them the secondary posture. Cái tư thế hồi nãy đó là tư thế mà ngồi bỏ ôm một chân, hoặc là cái tư thế mà mình ngồi mình duỗi cả hai chân ra như vậy đó, thì chắc chắn không thể nào là cái tư thế chính trong cái lúc ngồi thiền được. Tuy nhiên nó cũng có thể là cái tư thế phụ, là những lúc mình ngồi thiền mà mình đau quá thì mình có thể duỗi hai cái chân ra như vậy để cho mình giảm cái cơn đau. Interestingly, even our Buddhist scriptures actually mention this particular posture where you keep your legs straight as the proper secondary posture. According to our scriptures, according to the Therigatha Pali, we see in 3 cases that nuns, they were meditating long time, they became arahants, and then they put their legs straight. It's exactly that way explained there. Và trong kinh đó, thì cũng dùng mô tả rằng là cái tư thế mà duỗi thẳng hai chân như vậy đó được xem là cái tư thế phụ. Ví dụ như trong cái bộ Therigatha Pali, tức là bộ trưởng lão ni kệ đó, thì cũng có nói trường hợp là 3 vị ni sau khi ngồi thiền rất là lâu, nhiều giờ đồng hồ đó, thì duỗi thẳng hai chân ra như vậy, và vị này là cũng chứng đắc được đạo quả. So you will see in Sri Lanka, many people, when they sit and even when they listen to Dhamma, they sit like this. But in Myanmar, exactly the opposite. In Myanmar, they consider this posture as very impolite because you would be pointing your feet at someone, probably. Even if you had a monk in front of you and you did not point your feet at the monk, perhaps you would be pointing your feet at someone else, maybe at an old person sitting next to you. So in Myanmar, they are afraid to sit in this posture. But again, that's the posture from the scriptures. Ở bên Sri Lanka đó thì người ta hay dùng cái tư thế mà duỗi thẳng hai cái chân như vậy, thậm chí khi người ta nghe pháp cũng không sao. Nhưng mà ở Myanmar đó thì cái tư thế ngồi như vậy được cho là mất lịch sự, thiếu lễ độ. Cho nên là khi một vị sư mà thuyết pháp đó thì tuyệt đối là không có thể dùng cái tư thế này để duỗi chỉ thẳng cái chân vào vị sư đang thuyết pháp, hoặc là thậm chí mà duỗi qua cái người ngồi bên cạnh cũng không có được. Tuy nhiên trong kinh điển đó thì nói rằng cái tư thế đó vẫn có thể được xem là cái tư thế mà để mà thư giãn sau khi ngồi thiền. So in Myanmar, instead, what they appreciate is the posture they call the woman's posture. It's a posture in which great Sayadaws sit, but still they call it woman's posture. So the woman's posture, also known as mermaid's posture by some American kids, either you can call it woman's posture or mermaid's posture. In both cases, it's a sexist word. So in this posture, it is very appropriate to sit to relieve your pain. For example, if you sit in your full lotus posture, and then after 45 minutes or after 2 hours, you feel that it's painful, then you can decide that you will relieve your pain while you meditate. And while you meditate, therefore, you would slowly, mindfully change into the mermaid's posture and wait there until all the pain disappears. When the pain disappears, you return exactly the same posture in which you started.
Có một cái tư thế khác mà mình có thể dùng làm tư thế phụ để mà bớt đau đó, đó là tư thế ngồi mà các vị Sayadaw người Miến Điện hay ngồi, nhưng mà người ta hay gọi là tư thế ngồi của phụ nữ, hay là bên phương Tây người ta nói là kiểu ngồi của nàng tiên cá, tức là hai cái chân mình đều quay về một hướng. Ví dụ như khi quý vị ngồi thiền trong tư thế kiết già rất là lâu, khoảng 45 phút hoặc 2 tiếng đồng hồ đó, ngồi một lúc quý vị sẽ thấy rất là đau. Thì những lúc như vậy để mà bớt đau thì quý vị từ từ chậm rãi và chánh niệm, mình từ từ mình bắt từng chân ra và mình chuyển qua cái tư thế nàng tiên cá, và ngồi như vậy khoảng vài phút để cảm nghe cái cơn đau nó giảm dần, và đến khi hết đau rồi đó thì quý vị từ từ sit in the full lotus posture. Sorry. You don't have to sit in the full lotus posture. You can sit even in just the Burmese posture, and still you may experience pain after some time. So if you experience pain in one of the postures in which you're sitting, then you do not need to, you do not try to overcome that pain. The Buddha has never instructed his students or anyone ever at all, anywhere in the scriptures, to overcome pain in meditation. So instead, because we don't see any such mention, then there is no reason to undergo that. So when we have pain in meditation and we see that it's really too much, then we can change our posture. So we change our posture according to the rules, and that is we move into the mermaid's posture, or we keep our legs straight, or we can keep our legs like this. Whatever is the secondary posture that is not suitable for the primary posture is suitable for relieving your pain. And after 2 or 3 minutes, when the pain is gone, then you have to return exactly to the same posture in which you started. Thì sau khi quý vị mình đổi chân xong cái tư thế mà nàng tiên cá gì đó thì mình quay trở lại chính xác cái tư thế chính mà mình đã chọn ngay ban đầu. Ngài nói rằng đó là không nhất thiết quý vị phải ngồi tư thế kiết già, vì có nhiều người nghĩ rằng phải ngồi kiết già mới đúng. Nhưng quý vị có thể ngồi tư thế của người Miến Điện, tức là chân trước chân sau đó. Nhưng mà dù ngồi tư thế thế nào đi nữa thì ngồi lâu nó cũng sẽ đau. Và khi mà đau đó thì quý vị không cần phải chịu đựng cơn đau, không cần phải khắc phục cơn đau đâu. Mà trong kinh điển cũng không có cái đoạn kinh nào mà nói rằng mỗi khi đau mình phải chịu đựng cả. Cho nên những lúc mà đau quá thì quý vị có thể chánh niệm tỉnh giác và từ từ chuyển cái tư thế từ tư thế chính qua cái tư thế phụ. Thì có 3 tư thế phụ mà mình có thể dùng. Thứ nhất là tư thế nàng tiên cá, tức là hai chân quay về một hướng, hoặc là cái tư thế hai chân cùng duỗi ra phía trước, hoặc tư thế là một cái chân đầu gối, một chân dưới chân trên để mình hay gọi là chân trọng chân trèo đấy ha. Và sau khi mình hết đau thì chúng ta phải quay trở lại chính xác cái tư thế chính mà chúng ta đã chọn ngay từ khi ban đầu. So heels. So we keep our knees in front, and we have Hiện nay thì không biết là máy của sư cô hay máy của ngài bị vấn đề mà nãy giờ mình không có nghe được, không biết bên Nhung có nghe được không Nhung? Dạ con cũng thấy sư hơi bị lag hay sao ấy ạ. Rồi bên sư bị lag cho nên nãy giờ mình không có nghe được, cái màn hình nó cũng đứng luôn ha. Cô nói sư đi ạ. Or maybe it's me, that's possible also. Okay, now, okay, do we have connection? Everything okay? Now it's okay. And did you translate the last thing completely? Not yet, Bante. I couldn't hear the last paragraph.
Okay. So I'm not sure whether it's my connection. Did Nhung hear anything I said? Both Yeah, and I can. No, we can hear you, Bante. You can hear me well. Okay. Oh no. Before she and I could not hear you, Bante. Yes. That's right. Yes, we agree. So now you can hear me, right? Yes. Yes. Lại đứng nữa rồi cô ạ. Rồi chờ. Heels. That is the traditional Japanese posture. Yeah. Bây giờ Ngài nói qua một cái tư thế nữa, đó là cái tư thế ngồi mà mình ngồi lên trên hai cái chân, hai cái gót đó, thì đây là tư thế truyền thống của Nhật Bản. So posture is known as Seiya in Japan. And if you wanted to write it somewhere, you would write it as Seiza. Now, this posture has several variations. Okay. Yeah, how about this posture, Bante? I couldn't hear clearly. Yes, this posture is a traditional Japanese posture, and it is called Seiza. Yeah. Cái tư thế này là tư thế ngồi theo truyền thống của Nhật và được gọi là Seiya. Lại hết nghe ha. Okay. So then, there are several variations of this posture. Okay. Và cũng có vài cái biến thể của cái tư thế ngồi này. So one of them is that you keep something under your bum so that you do not apply too much pressure on the heels. Okay. Tư thế đầu tiên là mình có thể đặt cái tòa cù ngay dưới cái mông để cho cái gót của mình nó không có phải bị đau. So you can keep under your bum some kind of cushion, like I have a meditation cushion over here, or you can take a pillow or whatever, and you can sit in Seiya while you're sitting on that cushion. Và nếu như quý vị mà kê cái tòa cù ngay dưới như vậy đó thì ngồi thẳng, thì đó được gọi là tư thế Seiya. This is so comfortable that some people can stay in this posture even 3 hours without any pain at all. Cái tư thế này là tư thế ngồi rất là thoải mái, cho nên có nhiều người họ có thể ngồi trong cái tư thế này suốt 3 tiếng đồng hồ mà không có thấy đau. And if you still find it uncomfortable, probably it will be because of the feet. So you may like to keep something under your feet, some kind of like handkerchiefs or some little towels, so that there's pressure on your feet from below. Và nếu như mà mình ngồi tư thế đó mà mình cảm thấy hơi khó chịu, đau cái chân thì mình có thể lấy cái khăn tay hoặc là cái khăn tắm nhỏ đó, mình kê giữa cái chân nữa thì sẽ không có bị đau. Then there are some tools like this. I'm not sure whether you have them available somewhere. That's why you would ideally meditate in a meditation center, because there, if it is well equipped, you will get these tools easily. So there are tools like this on which you can sit for the Seiya posture and stay there for a long time without any pain. Hoặc là có một cái dụng cụ là cái ghế như bằng gỗ như vậy đó, mà nếu quý vị mà tới các cái trường thiền, quý vị sẽ thấy là họ có những cái dụng cụ đó. Và khi mà ngồi có cái ghế đó đó, quý vị mà ngồi theo cái tư thế Seiya đó, quý vị có thể ngồi rất là lâu mà không có đau. So you can see that I'm sitting on that stool. I have it between my
well, between my calves or somewhere between my legs, and then I'm sitting on that, and I can meditate for a long time without pain. Và quý vị thấy là nếu như Ngài ngồi trên cái ghế như vậy, đặt cái ghế giữa hai cái đùi cái chân của mình á, thì có thể ngồi rất là lâu, nhiều giờ mà không hề bị đau. And many meditators actually love these so much that there are several variations. You can get some places you can have well, I never use it, so I don't know how to use that. So there are some other variations, like for example, this one, you keep it around your legs. So the previous one was between your legs. This one is around the legs. Và cái ghế thứ hai đó thì vừa xếp được ha, và khi mình mở ra đó thì mình đặt hai cái ghế này là bên ngoài hai cái chân và ngồi lên. Yeah, but I feel like this one is a little bit more comfortable. Anyway, I don't use them, and I have a good reason for that. Cái ghế trước á thì ngồi thoải mái hơn cái ghế sau, nhưng mà Ngài thì không dùng cả hai cái này. The problem with these seats is addiction. When you appreciate, when you get used to these seats, chances are that you will not be able to meditate without those seats. Therefore, if you travel anywhere and you happen to not have the seat, then you will simply not meditate because you're missing your seat. Cái vấn đề đó là nếu như mình có một cái ghế ngồi thoải mái như vậy đó, lâu mình trở thành là bị ghiền hoặc là bị lệ thuộc vào nó. Và nếu như mình đi một cái chỗ nào khác mà mình không có những cái ghế như vậy đó, thì mình không có thể ngồi thiền lâu và thoải mái được. But if you are starting with meditation, then these seats are very, very helpful. They will certainly encourage you to meditate, because while others are dying in pain, you enjoy heavenly pleasure. Còn nếu như quý vị mới bắt đầu tập hành thiền đó mà thì có được những cái dụng cụ như vậy á, nó rất là có ích. Bởi vì trong khi những người khác là đau muốn chết luôn, nhưng mà quý vị thì ngồi có thể không hề đau đớn, có thể ngồi rất là thoải mái được vài tiếng đồng hồ. Đó là cũng là một cái duyên tốt cho mình. So from this, perhaps you already started to realize how useless it is to overcome pain. Because how come then, if you have to overcome pain, then how better or how worse are you than someone who's just lucky to have that kind of seat and just sit on it 3 hours without any pain at all, even though they sit for the first time in their life. Nên Ngài nói rằng là vì sao mà mình phải ngồi mình chịu đựng cái cơn đau mấy tiếng đồng hồ như vậy, có tốt hơn không hay là nó xấu hơn? Mà so với một người là họ chỉ mới tập hành thiền thôi, nhưng mà khi họ có những cái dụng cụ như vậy đó thì họ có thể ngồi nhiều tiếng đồng hồ một cách rất là thoải mái mà không hề có đau đớn. So it totally doesn't make any sense to go over pain. It's incredible foolishness. So please never do that. Cho nên là cũng không cần thiết là mình phải chịu đựng cơn đau đâu. Khi mình hành thiền đó thì nếu như mà mình có đau thì mình có thể mình đổi tư thế hay mình dùng dụng cụ để hết đau là chuyện bình thường. My teacher in Sri Lanka, he was able to sit in a meditation posture for 12 hours without any movement. And now he teaches, don't do that. Don't try to meditate long time, because it just supports your conceit. It doesn't support your wisdom. Một vị thầy của Ngài ở bên Sri Lanka đó thì có thể ngồi thiền không hề nhúc nhích, không hề chuyển động trong vòng 12 tiếng đồng hồ liên tục. Nhưng mà sau đó thì Ngài khuyên là không nên ngồi dài, ngồi nhiều giờ như vậy. Bởi vì thật sự đó, ngồi dài như vậy nó chỉ củng cố cái ngã mạn chứ không có củng cố cái trí tuệ đó.
In Shwe Umen Toya, Venerable Tejaniya, a Burmese meditation teacher, he will usually not allow you to meditate longer than 1.5 hours. I, Ashin Sarana, will never allow you to meditate longer than 1 hour. Ở bên Miến Điện Trương Thiền Siêu Min Toya, là Trương Thiền Siêu Min thì ngài thiền sư Tejaniya ngài không bao giờ cho phép thiền sinh ngồi lâu hơn 1 tiếng rưỡi. Còn ngài thiền sư đây là ngài Sarana đó thì không cho phép quý vị ngồi lâu hơn 1 tiếng. So if you meditate only short time in meditation, then that requires you to change the posture, and therefore it reduces your laziness. So you have to change your posture after an hour of sitting. So you can sit 1 hour, walk 1 hour, sit 1 hour, walk 1 hour. If you sit and walk altogether 6 hours a day, then that's enough. You do not have to sit 6 hours a day. Khi mà quý vị hành thiền đó thì quý vị có thể là ngồi 1 tiếng đồng hồ. Nếu như đau thì quý vị cũng có thể đổi tư thế. Nhưng mà lý tưởng đó là quý vị ngồi 1 tiếng đồng hồ, rồi sau đó đứng dậy đi thiền hành 1 tiếng, rồi ngồi 1 tiếng đi thiền hành 1 tiếng. Và cứ như vậy đó thì một ngày tối đa đó quý vị chỉ ngồi 6 tiếng đồng hồ thôi. If you sit 1 hour and walk 5 hours, it's perfectly fine. If you sit 2 hours, walk 4 hours, it's perfectly fine. If you sit 3, walk 3, it's fine. If you sit 4, walk 2, it's fine. If you sit 5, walk 1, it's also fine. But I would like to see every one of you to sit and walk every day, at least sometime. Nếu như quý vị muốn là ngồi 1 tiếng đồng hồ mà đi bộ đi thiền hành 2 tiếng, hoặc là rồi ngồi 2 tiếng đi thiền hành 3 tiếng hay là sao cũng được, tùy theo quý vị. Nhưng mà ngài khuyên rằng là trong một ngày thì ít nhất quý vị cũng phải kết hợp là ngồi thiền xen kẽ với đi thiền hành. So now, just to summarize, so you need to choose one of the primary postures. What are the primary postures? They are the Burmese posture, comfortable posture, half lotus posture, full lotus posture, any of these postures on a cushion. Then we have the butt posture. Then we have the kite posture. And then you have Seiya without a cushion, Seiya on a cushion, or a Seiya on a stool. Bây giờ tóm tắt lại, khi ngài nói rằng đó, khi ngồi thiền thì khi quý vị chọn một tư thế ngồi chỉnh á, là có thể chọn rất là nhiều tư thế. Ví dụ như là tư thế của Miến Điện là ngồi chân trước chân sau, hoặc là ngồi tư thế bản già là chân trên chân dưới, hoặc là tư thế Kiết già là chân này đó đặt lên chân kia, hoặc là tư thế ngồi 2 chân qua một bên, hoặc là tư thế Seiya của Nhật là không có dụng cụ, hoặc là tư thế ngồi có cái dụng cụ là cái ghế nhỏ ở giữa 2 chân, hoặc là với cái ghế dài bọc ngoài 2 chân đều được. Okay. Then as for the secondary posture, which you use only to relieve pain, we have the mermaid's posture, then we have the straight legs posture, and then you can use one knee hugging posture as your secondary posture. Và cho tư thế phụ là tư thế mà ngồi để mà giảm bớt cơn đau đó, thì chúng ta có thể chọn 3 tư thế, là tư thế nàng tiên cá, tức là 2 chân xuôi vào một bên, hoặc là tư thế là duỗi 2 chân ra phía trước, hoặc là tư thế là ngồi ôm bỏ một cái đầu gối, 2 tay ôm một đầu gối và đầu gối kia thì đặt xuống dưới sàn nhà. And now I will ask each of you, which of the postures did you choose? Bây giờ Ngài sẽ hỏi quý vị là cái tư thế nào là cái tư thế mà quý vị chọn để mà ngồi thiền.